Mến chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh YouTube Học cùng Tony, là nơi sẽ giúp cải thiện tiếng Anh từ những bài học, kinh nghiệm và kỹ năng từ nhiều lĩnh vực của cuộc sống. Đây là một câu chuyện nói về sự tử tế và lòng trắc ẩn, về sức mạnh mà lòng trắc ẩn mang lại cho chúng ta. Câu chuyện mang tên Ba lá thư từ Teddy của Elizabeth Selen Ballard. Ban đầu câu chuyện được xuất bản vào năm 1974 trên tạp chí Home Life và đã trở thành một tác phẩm kinh điển được truyền từ người này sang người khác trong hơn 3 thập kỷ. Câu chuyện đã xảy ra từ nhiều năm trước. Lúc đó cô Thompson đang dạy tại trường tiểu học của một thị trấn nhỏ tại Hoa Kỳ. Vào ngày khai giảng năm học mới, cô đứng trước những em học sinh lớp 5, nhìn cả lớp và nói cô sẽ yêu tất cả học sinh như nhau. Nhưng thực ra cô biết mình sẽ không làm được điều đó, bởi cô đã nhìn thấy cậu học sinh Teddy Stoddard ngồi lù lù ngay bàn đầu. Năm ngoái cô đã từng biết Teddy và thấy cậu bé không hòa nhã với bạn bè. Quần áo thì lôi thôi lết thết, còn người ngợm thì lại quá bẩn thỉu. Teddy trông thật khó ưa, cô thầm nghĩ. Chẳng những thế, cô Thompson còn dùng cây bút đỏ vạch một chữ thật đậm vào hồ sơ cá nhân của Teddy và ghi chữ F đỏ chói ngay phía ngoài. Ở trường này, vào đầu năm học, mỗi giáo viên đều phải xem thành tích của từng học sinh trong lớp mình chủ nhiệm. Cô Thompson đã nhét hồ sơ cá nhân của Teddy đến cuối cùng mới mở ra xem. Và cô rất ngạc nhiên về những gì mình đọc được. Cô giáo chủ nhiệm lớp 1 nhận xét Teddy như sau. Teddy là một đứa trẻ thông minh và luôn vui vẻ, học giỏi và chăm ngoan. Em là nguồn vui của những người xung quanh. Cô giáo lớp 2 nhận xét. Teddy là một học sinh xuất sắc, được bạn bè yêu quý nhưng có chút vấn đề vì mẹ em ốm nặng và cuộc sống trong gia đình thật sự khó khăn. Giáo viên lớp 3 ghi, cái chết của người mẹ đã tác động mạnh đến Teddy. Em đã cố gắng học, nhưng cha em không mấy quan tâm đến con cái và đời sống gia đình sẽ ảnh hưởng đến em nếu em không được giúp đỡ. Giáo viên chủ nhiệm lớp 4 nhận xét, Teddy tỏ ra lãnh đạm và không tỏ ra thích thú trong học tập. Em không có nhiều bạn, thỉnh thoảng em lại ngủ gục trong lớp. Đọc đến đây, cô Thompson chợt hiểu ra vấn đề và cảm thấy tự hổ thẹn. Cô còn thấy áy náy hơn khi đến lễ Giáng sinh. Tất cả học sinh trong lớp đem tặng cô những gói quà và giấy màu gắn nơ thật đẹp, ngoại trừ món quà của Teddy. Em đem tặng cô một gói quà bọc vụng về bằng loại giấy gói hàng nâu xỉn mà em tận dụng lại từ loại túi giấy gói hàng của tiệm tạp hóa. Cô Thompson cảm thấy đau lòng khi mở gói quà ấy ra trước mặt cả lớp. Một vài học sinh đã bật cười khi thấy cô giơ lên chiếc vòng giả kim cương cũ đã sút mất một vài hột đá và một chai nước hoa chỉ còn lại một ít. Nhưng cô đã dập tắt những tiếng cười nhạo kia khi cô khen chiếc vòng đẹp và đeo nó vào tay, xịt nước hoa trong chai lên cổ. Hôm đó, Teddy đã nén lại đến cuối giờ để nói với cô. Thưa cô, hôm nay cô thơm như mẹ em ngày xưa. Sau khi Teddy ra về, cô Thompson đã ngồi khóc cả giờ đồng hồ. Và chính từ hôm đó, ngoài dạy học, cô còn lưu tâm chăm sóc cho Teddy hơn trước. Mỗi khi cô đến bàn em để hướng dẫn thêm, tinh thần Teddy dường như phấn chấn hẳn lên. Cô càng động viên, em càng tiến bộ nhanh. Vào cuối năm học, Teddy đã trở thành học sinh giỏi nhất lớp. Và trái với phát biểu của mình vào đầu năm học, cô đã không yêu thương mọi học sinh như nhau. Teddy là học sinh cưng nhất của cô. 6 năm sau, cô nhận được một bức thư ngắn từ Teddy. Cậu cho biết đã tốt nghiệp trung học, đứng hạng thứ 3 trong lớp, và trong bức thư có viết: Cô luôn là người thầy tuyệt vời nhất trong đời em. 4 năm sau, cô lại nhận được một lá thư nữa. Teddy cho biết cậu đã tốt nghiệp đại học với hạng xuất sắc. Cuối thư vẫn có dòng chữ: Cô luôn là người thầy tuyệt vời nhất trong đời em. Rồi 4 năm sau nữa, cô nhận được bức thư. Trong đó Teddy báo tin cho biết cậu đã đậu tiến sĩ và quyết định học thêm lên. Và tiến sĩ Teddy vẫn khẳng định cô Thompson vẫn là người thầy tuyệt vời nhất của đời mình. Nhưng lúc này cái tên được ký dưới bức thư đã dài hơn: Theodore F. Stoddard. Câu chuyện dường như vẫn chưa kết thúc với 3 lá thư. Một bức thư nữa được viết và gửi đến nhà cô Thompson. Teddy kể cậu đã gặp và yêu một cô gái và cậu sẽ cưới cô ta. Cậu giải thích vì cha cậu đã mất cách đây vài năm, nên cậu mong cô Thompson sẽ đến dự lễ cưới và ngồi ở vị trí vốn thường dành cho mẹ chú rể. Ngày đó cô đeo chiếc vòng kim cương giả bị rớt hộp mà Teddy đã tặng cho cô năm xưa.
Sức thứ nước hoa mà Teddy nói mẹ cậu đã dùng vào kỳ Giáng sinh cuối cùng trước lúc bà mất. Họ ôm nhau mừng rỡ, và giáo sư Stoddard thì thầm vào tai cô Thompson: "Cảm ơn cô đã tin tưởng em. Cảm ơn cô rất nhiều vì đã làm cho em cảm thấy mình quan trọng và cho em niềm tin rằng mình sẽ tiến bộ." Cô Thompson vừa khóc vừa nói nhỏ với cậu: "Teddy, em nói sai rồi. Chính em mới là người đã dạy cô rằng cô có thể sống khác đi. Cô chưa từng biết dạy học cho tới khi cô gặp được em." Chúng ta sẽ không bao giờ biết hết sức ảnh hưởng của mình lên cuộc sống của người khác như thế nào. Vậy nên hãy cân nhắc điều này và cố gắng tạo ra một sự khác biệt ngay hôm nay.